Từ những người hay ngồi chán trường trong tàu điện ngầm ở Pháp, từ hồi tới Úc bọn mình lại dính với xe ô tô vì cả nhà mình sẽ đi road trip Australia. Mình hay ngồi edit nên đi chơi kiểu êm mông như thế này không thành vấn đề. Những bãi biển hoang sơ, vách đá lừng lững và những loài động vật dễ thương đang chờ đợi bọn mình. Mỗi địa điểm lại là một câu chuyện khác nhau, vừa sống động lại vừa yên bình. Và xin mời mọi người bước vào cuộc sống trên xe của bọn mình ở Tây Úc. Ở Nha Trang nhỉ? Đúng. Không thể đọc nổi tên của tác phẩm khổng lồ này, nghe nói là được làm ra để vinh danh một vị trưởng lão thổ dân địa phương. To đùng nhưng mà được làm bằng gỗ, nên là trong tác phẩm này rất dễ chịu và hiền lành, còn nằm cười cười nhìn ra hồ nữa. Thật là dễ chịu. Đi một xíu cả nhà đã tới điểm tiếp theo là một cái hồ. Hồ thì bình thường nhưng mà dưới hồ thì không. Những phần phồng tròn tròn lên này là đá vôi được kết tủa với... Trời ơi, tôi không nhớ gì về môn hóa ngoài việc là đề bài người ta luôn bắt tìm mấy cái nhãn bị mất. Đại loại là được tạo ra bởi các vi sinh vật lam, từ hàng ngàn năm mới tạo ra được một cấu trúc tròn tròn to to thế này. Bốc đang ở trong xe ngủ với ông nội. Đấy, nghe thấy tiếng Anh Úc chưa? Trần Trong. Bốc ngủ 2 giấc trên đường và cuối cùng cả nhà cũng tới được khu nghỉ dưỡng. Ở đây chúng rất thân thiện với gia đình, gọi là cabin, nhưng mà kích cỡ của cái nhà này thì hoành tráng như một căn nhà ngoại ô nhỏ ở châu Âu và được trang bị đầy đủ tiện nghi để gia đình có thể sống ở đây dài ngày. Có view sông nữa nè. Anh chị và ông nội còn chuẩn bị đồ nghề để dựng lều nữa. Với sự hỗ trợ của Bốc thì mọi người dựng nhanh hẳn lên. Kìa, bác Đức này. Vấp nhá, đi vào những cái cây cẩn thận vấp nhá. Vấp ngã xuống cỏ không sao. Dựng lên này. Lều đâu, Bốc, lều đâu. Không thể đãi để cho nóng. Ăn kiểu buffet. Để em có gọi cho hỏi bay đây. Đấy, rau này không bị bạn, còn rau trộn đây nhá. Các bạn phải khó tính thế. Các mặc quần áo không có vất vả thế. Không có buổi nào mà quần áo mà thay bỉm mà không lăn lộn nằm ra đất. Bố rửa mặt, bố lau mặt bằng khăn ướt cho em nhé. Kệ cho Bốc thì coi như trong lúc này thoải mái. Từ vài hôm trước bọn mình đã được anh chị giới thiệu về một hoạt động rất hay, đó là tìm đường trong mê cung. Bây giờ nhà mình đã vào mê cung rồi. Buồn cười là đội quân nhà mình rất lủng củng, gồm nhiều trẻ nhỏ, một em bé đi xe đẩy và một người trung niên đau khớp được trang bị cả xe walker. Tất cả đều vui vẻ sẵn sàng bị lạc. Nếu mà lạc thì đi lên một cái chỗ cao này lên cầu thang này nhìn. Wow. Bọn mình bây giờ đang bất lực vì con khủng hoảng tuổi lên 2 nên hơi tí là vùng vằng kéo lên xe hoặc là gì đấy, nhưng mà mình thấy cái cách để nó không hoạt động nữa, bây giờ mình sẽ mặc kệ. Mình hãy chơi câu lệnh mặc kệ Bốc. Bốc làm gì Bốc nhỏ thể hiện sự vui vẻ. Đã không mất hình vẽ mới, thế là đúng đường.
Mặt cười à bốc? Giống. Lạc bốc rồi. Tìm thấy bốc rồi sợ quá. Nó lại còn kiểu là chui qua đây của biết không? Bố mẹ tìm đường không thấy con đâu. Người đang ở điểm số 2 rồi và còn điểm số 3 và điểm số 4 nữa. Điểm số 3 là tít đằng kia. 4 ở đằng kia là Phá Đảo. Này nhưng mà con trai tôi vẫn ở đây. Mất voi. Nhưng tại sao bọn mình lại ra ngoài ngồi rồi? Chưa phá đảo nhưng mà đã tới giờ bốc đói. Trong lúc chờ mọi người thì bọn mình ăn kem và chơi quanh bãi cỏ của khu vui chơi rộng lớn mênh mông này. Anh chọn cái nào? Em lấy cái này cho em mới bốc. Con trai thì đang đẩy xe phía sau. Ngon à? Wow. Lạnh không? Mốc đam, bốc đam. Loại đừng to lắm ấy. Xuống dốc này. Mọi người thấy là mình đang ở trên cao không? Chưa không cao lắm đâu, nhưng mà ở dưới lên cái cây này mình em nó cao lên khoảng 5 mét thôi. Đi về đây với vài cây nhé. Vài cây. Chỉ một lúc sau thì mọi người đã đi tới một kênh đào mà mình tạm dịch là kênh đào đá. Có vẻ khi tới một địa điểm mới thì mình luôn chưa thấy gì đặc biệt ngay, cho tới khi tìm hiểu kỹ hơn. Sau khi biết những khối đá tự nhiên này được hình thành từ triệu năm trước thì mình thấy chúng đẹp hẳn lên. Khi mọi người đang chụp ảnh đằng kia thì bố cũng không chịu đi ra. Nó đang chơi cát đấy. Ốc sên. Không phải ốc sên mà đây là ốc biển. Ốc biển. Đây thôi, thấy trơn. Để em chụp mọi người. Được ăn rồi, bọn mình đến với thiên đường rượu vang và pizza nướng củi. Hôm nay mọi người ăn muộn hơn một tí, nhưng mà không sao tại vì đồ ăn rất là ngon. Quán này thực ra là cả một trang trại vườn nho và có nhiều hoạt động nông nghiệp cung cấp nguyên liệu cho họ nấu ăn luôn. Nước ruồi này. Chìm nước cho bốc. Nó giặt nó. Nhà ăn ở nhà hàng Cánh Buồm. Ở nô cái mũ đây anh ạ. Nấu mũ à? Nô mũ. Có phải là cởi mũ. Ok. And also with the pigs, brown one will eat the black one's food. Trong mấy quyển sách của Bốc ấy sẽ luôn có một cái xe ở giữa trang trại và tên là xe tractor. Mình không biết tiếng Anh gì, chắc là tractor. I don't know. Đấy bây giờ Bốc đã được nhìn cái xe đấy ở ngoài và nó đẹp y như trong sách luôn. Bố ơi! Đúng rồi, con trai mẹ. Mình ở Pháp đang quen với mọi thứ rất là bé nhỏ nên mình rất sốc khi tới đây. Và kiểu quy mô du lịch nông nghiệp như thế này lại đang rất phổ biến ở Úc, nơi mọi người quan tâm đến những trải nghiệm chân thực và gần gũi với thiên nhiên hơn á.
Mình suýt xoa khen lắm nhưng mà quay ra nghe ông bà bảo là cũng được, y như Đà Lạt. Con này. Trên đá hơi cứng. Hôm sau, khi cỏ còn đang ướt sương, cả nhà tạt qua một khu chợ để ngắm nghía hàng hóa đủ loại. Mình sợ bốc chán nhưng mà không lo, đi quanh chợ em lại còn được cho bóng bay, còn mình thì mua được một cái charm crochet. Lily of the Valley. A different. So I'm gonna take the crochet Lily of the Valley. This one. Thank you. Also lovely. Yeah. Oh, I didn't know that. Yeah. Xong đưa bốc đi ra bãi biển thấy cả một sân chơi trẻ con hình cái tàu đắm này. Họ làm rất là đẹp và chắc chắn. Không chỉ bốc mà mình còn thích nữa. Ở với anh chị thì không bao giờ lo đói. Dù đã ăn sáng ở nhà nghỉ rồi nhưng mà tới đây lại được cho ăn nữa. Cả bốc lẫn bố mẹ đều tăng cân. Này ăn mấy bánh ăn được không được. Nội biết cắt bánh thì cắt cho con thành mấy mọi người lấy dẻo lắm, cái bột của nó dẻo. Sau đó cả nhà đi lên tàu ra ngắm biển. Đúng rồi. Vào ga. Chú bây giờ chỉ đóng cửa thôi rồi đi đấy. Đóng cửa xong rồi đi nhé. Lạnh đấy. Bị lạnh rồi đấy. Sóng thì nó được nhưng mà cái biển nó hơi kiểu thành tên. Ôi, dễ ngồi rồi. Trên đường về, nhà mình tạt vào một trung tâm bảo tồn động vật. Họ cho phép mình dùng đồ ăn quy định để cho động vật ăn. Nhưng mà mình sợ ấy. Chỉ xem các cháu tương tác với các em là mình vui rồi. Để nó nhắm mắt ngủ đấy chứ. Con kia đi theo em kìa. Em phải chú nhanh nhẹ lắm em sợ. Nếu là nhanh nhẹ là em sợ. Mũi nó to quá. Trông nó buồn nhỉ? Trong mặt Đây, đứng dậy đây. Qua là đi ngủ. Ôi trời ơi. Tôi cũng chỉ có một món như bao người. Sau khi ngắm nhanh hoàng hôn thì nhà mình ghé quán ăn này để ăn đồ Việt. Lẽ ra là rất ngon đấy, nhưng mà vì ở với anh chị mình, mọi người nấu đồ Việt đỉnh quá nên là bọn mình lại thấy tạm ổn. Hai em cầm xinh đấy nhỉ? Đầu tiên Đèn đường, nghe đông bắn tốc độ, mà tôi nọ
Bác Đức lái xe. Rất thích là xe. Mặt trời. Mặt trời. Mặt trời đâu, đi ngủ rồi. Happy birthday Ôi. to you. Ôi giỏi quá. Happy birthday to you. Giỏi. Birthday to you. Happy birthday to you. Mèo mèo mèo, rửa mặt như mèo. Sao sao. À giỏi. Vẫn nhớ nha. Chẳng được Lâu lắm mẹ rồi. yêu. Vì bồng bềnh quá nên cuối cùng cả nhà bị say sóng. Nhân viên thuyền đưa cho bọn mình mấy cái túi chườm lạnh vào gáy. Thế là đỡ ngay mới kỳ diệu chứ. Đảo Rottnest là một điểm đến ưa thích của du khách vì biển ở đây xanh và ở đây có quốc ca. Đây chính là lý do mà mình muốn lên đảo này. Các em ý siêu dễ thương và mặt rất là tươi. Trên đảo thì không có ô tô, chỉ có xe đạp và thiên nhiên thôi. Nhưng hơi đông du khách nên là mình cũng không thấy quá là chill. Cuca mi. Cuca. Buổi sáng lại làm buổi đêm của các bạn ấy. Tức là các bạn sẽ dậy để ăn đêm. Cho nên là buổi sáng các bạn sẽ ngủ. Đi đảo ở giờ này thì toàn thấy các bạn đang ngủ thôi. Người ta khuyến cáo du khách không được làm ảnh hưởng đến đời sống tự nhiên của mấy em. Nên cuối cùng bọn mình tự chơi vui thế này đây. Khá là mười mấy năm như anh rồi đâu ạ? 20 năm. Với được không? Đấy. Đấy. Để về mua xe bé con cho con nhé. Nào. Rồi xuống nhá, mẹ đi này. Hổ thân xuống để mẹ đi chứ. Đang đi xe đạp. Đang đi vào cái xe của học sinh cấp 1 đi. Khi mà nói về materialism, chủ nghĩa vật chất, người Úc còn đơn giản hơn người Pháp rất là nhiều. Vốn ở Pháp thì không như là những cái cliché mà mọi người nghĩ về người Pháp, là người Pháp ăn mặc rất đẹp, xong dùng đồ hiệu. Và người Pháp bình thường đã mặc rất đơn giản rồi, nhưng mà sang Úc thì người ta mặc practical hơn nữa. Chỉ cần thoải mái là được, tại vì thời tiết ở Úc cũng ở Perth, mình không biết chỗ khác thế nào, nhưng ở Perth thì một ngày thay đổi rất là từ lạnh sang nóng, từ nóng sang lạnh, rất là linh tinh, nên mọi người chỉ quan tâm đến việc là làm sao cho thoải mái hoặc là đủ ấm. Nghĩ đến người Úc là nghĩ đến mặc cái áo hoodie dài tay Và ở dưới là quần đùi. quần sóc. Dường như nơi nào cũng sẽ có một phòng thay cho em bé. Em biểu cho con là con. Con là con. Con mẹ. Australia. Úp xưa bà. Australia. Và đây là chuyến road trip cuối rồi. Lần này phải di chuyển trên xe rất lâu mới tới được địa điểm. Bốc khóc 2 lần trên hành trình tại vì mỏi người. Mọi người bèn dừng xe lại một chút để cả nhà cùng thư giãn luôn. Rượu rum. Trông Úc như đang ở làng quê Việt Nam. Từ nóng. Không. Chưa là trong nắng. Ôi, sưởi lửa. Cao quá. Vợ cao hơn nấm à? Ở đây không anh chị. Anh đạt. Nó cứ vang rồi vang. Con con đi tay mới nhìn được bố chứ. Alright, now, because you guys can play here after.
Ôi, rất là thích lắm. Trời, đây chú chưa kịp ngồi thì đã tuột rồi. Khỏe phết nhờ. Ngoài đây quá. 1, 2 đi. Đấy lúc đi ra dặn nó cúi đầu ấy. Cúi đầu. Hai vợ chồng vào đi vệ sinh ở trong nó không buồn. Dạ không ạ, chưa ạ. Thôi đi 3 lần, dám đi 1 lần. Thử là liquor nhá. Cái honey Còn nếu mà nhiều nước nó đan nó. Ô, vị honey rõ. Lạnh nữa. Sao? Con gì đây bốc? À, bốc bún sờ à? Đấy là con cá. Có cả chim cánh cụt, có cả cá mập. Không phải yên bình. Nên là ông nội đang giết chứ. Nhạc nhạc đám cưới Việt Nam đúng không? Rồi bánh cúc đi. Rồi bánh cúc nào. Đấy, nhặt đá thoải mái. Nào anh Phong xem nó ném này. ông màu hợp không? Mất lá. Ghi lại, cả hai cái màu đều giống nhau. Cảm xúc của anh sao sau khi ăn 2 cái rưỡi bánh khúc? Chắc bụng. Chắc bụng ạ? À, uống nước. Uống nước sau đấy 30 phút sẽ có nơi để. Thật sự xa ra. Đúng rồi. Rồi, Xa một tí là hiểu mà. Tại vì bốc bẩn hơn, bốc đất mà. Được không? Không một chút không? Ê, nghệ thuật ready made. Như nào? cái con cầu kia nó để thôi chứ không phải để mình đi đâu. Không. Tôi thì tôi nghĩ này này. Tôi đây nhá. 2 cái này là một đôi. Bồn cầu đây. Lộ thiên. Nếu phải chọn chỉ một hình ảnh mình nhớ tới đầu tiên trong cả chuyến đi Tây Úc thì có lẽ chính là bức tường sóng này. Là sóng nhưng mà lại bằng đá, uyển chuyển và vững chãi. Hai yếu tố đó mà lại đi với nhau. Wave Rock rất là cao và được hình thành nhờ sự xói mòn đất sau hàng triệu năm. Ngày xưa khi nghe xói mòn thì thường mình sẽ nghĩ tới thiên tai và các hậu quả không mấy tích cực. Nhưng mà không có nó thì sẽ chẳng có nhiều cảnh quan được hình thành đẹp như thế này. Đến đá còn bị bào mòn, bảo sao mình 30 tuổi cũng siêu vẹo với cuộc đời. Sao trông cảm thấy gây cấn gì nhỉ? Yêu không? Chào của chị An nghĩ ra đấy. Vấn đề của chuyến đi chơi này để là mỗi khi bốc đang chơi trò gì cả nhà không thể nào gọi bốc đi ra được. Đây là mọi người lại phải đợi hoặc là phải bế bốc lên xe trong tình trạng khóc lóc. Xong rồi con tặng mà bác Đức nhé. À không muốn tặng anh Phong à? Đây là tặng anh Phong nhá. Hiểu anh lắm. Hâm mộ anh này. Muốn mở cửa cơ. Cháu muốn bấm mở cửa cơ. Đóng rồi. Đi xe tăng. Mặt trăng. À mặt trăng nhỉ? Đúng không? Đúng. Tối hôm đó cả nhà quây quần ăn uống nói chuyện rất là vui. Bên nhà chú rể, mọi người có khoảng thời gian du học và du làm khá dài và lệch nhau, nên những bữa ăn có đông đủ tất cả mọi người thế này rất là quý. Có lẽ bởi thế mà ông luôn muốn chụp ảnh tập thể mỗi bữa ăn.
Một này, hai. Đây, nó ra dính này. Nó nhắc từ wave drop về đây. Không, đúng rồi, từ wave drop về đây. Ông đấy. Đèn ơi, xin đèn của ông. Không, của ông con ạ. Chưa đất đây. Chưa gì thế? Nói gì đấy? Ôi, con nhìn sao kìa. Mặt trăng thì rõ nhất thật. Avena. Trời sáng. Được không? Bố đóng cửa giúp mẹ được không? Cẩn thận kẹp tay nhé. Cẩn thận kẹp tay nha. Mẹ cảm ơn. Ô con khép cửa thật đấy. Ôi giỏi quá. Ôi giỏi, khép cửa, con biết khép cửa à? Rồi. Kéo lên rồi mới đóng. Đúng rồi, kéo lên rồi đóng. Khép mới chưa? Đúng rồi. Lúc đi mẹ cho vào đây được, còn bây giờ lúc về mẹ không cất vào thì cái hộp này được. Không quyết định. Dính rồi. Dính rồi. Đây là hồ các bạn, không phải biển đâu. Hồ rất to. Đây là hồ có rất nhiều muối. Ở chuyến đi cuối này, mình để ý mỗi nơi mình đi qua, cây, nước, gió, đất đều có hình và có tiếng nói riêng. Chắc mình đã hiểu được xíu xiu tại sao mà thổ dân bản địa coi đất đai là một phần tâm hồn, sự sống của họ để bảo vệ và trân trọng. Từ những ngày đầu tiên, thời gian sử dụng di động của mình tụt xuống còn dưới 1 tiếng thôi. Mình ngưng kết nối trên mạng nhưng lại có sự kết nối với chính những gì nguyên sơ và đẹp đẽ của thế giới. Cô lấy đà à? Wow, cô lấy đà. Đến đấy lại cả người. Chỗ này là cứ mạnh ai người nấy làm là dễ nhất. Đoạn này là không nên bấu víu vào nha. Chỉ cần em bỏ lên. Bố cho con xin một kiểu ảnh với ạ. Cái tin. Bây giờ không biết xuống cái nào. Trèo lên cao mới thấy thực ra phần đất bị xói mòn cũng không cao lắm đâu. Về mặt bản chất thì là xói mòn, nhưng mà nó còn là tạo hình và điêu khắc nữa. Sau nhiều năm nữa thì mình có được điêu khắc bởi những trải nghiệm và những tác động từ bên ngoài như thế này không? Mình sẽ thích làm một mảnh đất bình thường chỉ có cỏ với hoa, hay mình muốn đẹp siêu vẹo và độc nhất? Mong là thời gian sẽ trả lời cho các câu hỏi deep này của mình. Có cột, có cầu thang. Sẽ sợ hơn. Ui, may là bàn tay. Em mắc với quần của em. Ông rộng quá cũng không tốt. Cái này rất giống người. Đây cái chỗ bọn mình vừa đứng rất là cao, cao như này. Nhặt vào, nhặt luôn. Chico. Đúng Hà Mã rồi. Con vào xem hang Hà Mã nhé. Đây. Đâu nhỉ? Không phải à? Anh đi cũng ạ. Trên đường về, cả nhà dừng lại ở một nghĩa địa cho chó. Mọi người trang trí mộ cho các bé đã khuất rất cẩn thận với nhiều tình yêu. Ôi, bạn thương thế, chắc lúc đấy bạn bị ốm rồi.
Phong tìm được một bạn 18 tuổi á. Thế bạn ấy cũng đã sống thọ đấy chứ. Mong là bạn sống vui. Ở chuyến đi này, ngoài dành thời gian bên nhau, bọn mình và cả đại gia đình cũng được ngắm những lần đầu tiên của Bốp khám phá mọi thứ. Và chuyến đi Tây Úc kéo dài 3 tuần tưởng lâu nhưng mà cũng tới hồi kết rồi. Toàn là những trải nghiệm khác hẳn nhau và cho bọn mình những góc nhìn rất khác về thế giới.